Dạ đúng rồi. Hello, hello. Xin mời vào. Hoàng ấm cúng. Mua cà phê để sẵn nè. Ok, thank you. Con nhẹ nha. Hay nhiều đồ phải extra. Ủa cái phòng trong đây là để không vậy thôi hả? Phòng đó là phòng để đọc sách rồi nghe nhạc thôi, chơi thôi. À. Thật là sướng sướng. Có bản tên tranh luôn. Có gì thắc mắc hỏi thì cứ hỏi nha. Ồ. Ý nhà tắm không có cửa. Này là trang trí Tết xong hết rồi đúng không? Chưa xong. Còn nữa. Mới tạm thôi. mới nghỉ mua cái nhà dạ, chưa có đi mua xong gì hết. Còn cái này không biết được thế nào. Cái đó là ship từ Huế vô. Quá chiều. Ủa giờ cắt dán gì? Giờ dán bản tên tranh.
Còn 2 cái chưa kịp dán. Giờ dán. Cũng đặt cái bản kinh doanh cũng có thời gian coi tới coi luôn. Tại cũng nhiều á. Trên treo nhà không cũng đặt bản tên ha, kỹ ha. Chứ tại toàn là tranh original của bạn bè. Ê, lần trước đến đâu thấy nhiều mấy cái con Son Goku này đâu. Dạ làm rồi. Làm vài tháng là nửa năm. Là mới bắt đầu mà sưu tập gần đây. Với lại đẻ ra gì nó mới mới nhà mình là nó cũng 4 năm rồi nên làm gì đó vui. Đúng cái treo này là nó không xuyên nha, phải được treo này kiểu này nó không xuyên nha. Đào này mua hôm nào? Ok, rồi. Để vô dán. Đâu? Để đâu là dưới là không. Nè, dễ. Cái này của lúc Loan Tính á, Nguyễn Đức Tính á. Thì cái tranh này là cái tranh nó vẽ hồi 2022 nó vẽ tặng con da. Đây là chó tranh. Trong này là có 7 con chó. Thì tại vì Tính nó đạo Công giáo á nên số 7 là một cái số rất là đặc biệt. Chưa Với lại vô tình thôi nha, chó với dần cũng hợp. Ok. Dần ngồi túc tâm rồi. Cái này thì biết rồi. Nó vẽ thì nó làm chung cái cuốn sách mà chưa biết khi nào nó xuất bản. Hay quá. Đây là Ismailia. Ê, cái này hay nè. Cái này là bức nó vẽ trong cuốn sách Vương Cung Ân á. Rất là thích nó nên để riêng ra. Đúng không? Ê, này bây giờ mới đếm là đủ 7 con. Nãy nhìn vô mới thấy có 3 con, giờ đã đủ 7 con rồi. Sách quá trời, không biết có đọc hết không? Không, tất nhiên không đọc hết rồi. Chắc đọc được, chắc là 30%. Ủa cái thổ cẩm này là sao? Là lấy ở mua ở ngoài Bắc hả? Cái này là trời, chật lắm, này là phải nhờ bạn đi Tây Bắc với dân. Xong rồi bạn vô tình thấy quả là cái người chen lên tới giờ. Trên Tây Bắc. Cái tên này là cũng rất là thích nha. Này là mới được tặng. Tặng Kim Long 2009. Sơn hoặc là Sấm. Cái bức này cũng rất thích nè. Bức này là của Yamazaki. Âm hộ. Bức này là đặt riêng. Rồi qua đây luôn đi, giới thiệu đây luôn. Cái bức này là của Gen Ro. Của Gen.
Bức này là không có đặt riêng, bức này là bạn có vẽ đăng lên Facebook. Thích quá, quá hợp với lại cái chỗ này. Rồi tao lấy nha, tao mua nha. Rồi được cái gì? Bức này tên là Thăng Hoa Leisure. Và chiếc chở của nó cũng rất là hợp với lại cái sofa với lại cái không gian nha. Match. Chung tranh ở đây là vừa có duyên, vừa đặt, vừa được tặng. Nhiều thứ. Hôm nay cái này là bạn đi Tây Tạng hay đi Ban gì đó đem về tặng. Cái này giấy thủ công. Giấy thủ công đúng rồi. Này tôi thấy cái tranh đồ chị ở trong phòng ngủ. Đó. Có say sờ không vậy? Quay mé mé rồi không có quay kỹ. Hai tranh này là của người đang quay tặng cho mọi người. Ở trong đây cũng có một cái nữa. Coi không? Cái này là cũng giải là lấy từ Tây Bắc xong rồi đi ra ngoài mang đặt để mình treo lên. Ai đi vô đây? Nãy mình không dám vô đây kỹ. Ok. Đây là bức của lúc lan tình của Đức Tính luôn. Đây là dứa ngọt. Rất thích, rất thích, nhưng mà nó hơi nhạy cảm nên phải để trong palette. Cái vị trí nó để lên cái nền xanh cũng đẹp. Quá xinh. Ngó cái ban công xíu. Anh chị lên hút thuốc lá. Để dọn, mình cố gắng dọn sạch tất cả. Bữa này cây là lấy cái màu xanh gì thôi chứ ban công chân nhiều quá cũng đâu có chỗ ra ngoài ngồi nữa đâu. Này là dọn bớt rồi đó. Để bớt. Nhớ lần trước qua nhiều hơn. Action. Giờ mới để ý kỹ ha, trên đó cũng để đồ ha. Cái đồ này cũng là đồ đi lượm lặt á. Đồ sưu tập giày. Để sưu tập cái này nè. Cái này là lũa. Lũa gỗ ngọc am mà vô tình là nó giống như ngọn lửa luôn, nhìn như ngọn lửa ha. Đây là shape tự nhiên đó. Lũa là rễ cây gì vậy đúng không? Không, lũa là cái cây mà nó đã mục và nó ở dưới nước hay là dưới đất á. Mà rất là nhiều năm rồi, xong rồi nó cái phần này được giống như cái phần cứng nhất của cây gỗ. Rồi sau rất là nhiều năm rồi thì nó còn vậy. Thì những cái giấy này là những cái giấy tự nhiên. Cái này hả? Cái này là mấy cái bình gốm này cũng là hàng kiểu đi tuyển của phần lớn gốm ở đây là đều là của Yên Nam gốm. Tại vì kiểu nó rất là cổ hay lạ. Tượng Phật đẹp nè. Cái này là hai món đồ gỗ. Vậy luôn hả? Đồ gỗ được tặng. Tượng Phật thì có cổ không? Không, được tặng, tượng Phật này là bạn đi Cam mua về. Chủ yếu là thích mấy cái. Hình như mấy này mới trưng đây, một lần trước đến cũng để giày mà đúng không? Hồi trước là để mấy hộp giày trên này. Đúng rồi, giờ là clean hết để làm chỗ. Còn cái này là mới mua dễ thương, xinh xắn, bậy gì hơn. Nói chung là hay bày trò đó, để ngoài kia.